Đi ra lỗ nào này ơi đâu hết. Chúng mày ăn đi, không đi băm rồi lợn đi tìm thất nào có tìm được không? Đi tìm từ thất thì bỏ cái yến là bạn lấy từ thất lấy chú nào tên là Tuyển không ấy dẫn đi mà bây giờ nó ốm rồi thôi đi một mình lâu hết nhỉ. Đâu có người nào người ta bắt mình phải bận hôm nay không được quán xuyến nó ít cái đồ ra máng đây đây có bác ăn đồ là về năm sau nó lợn xong đi tìm thất xem hỏi xem nó sao đối xử mình như thế. Này của bạn có cái chút lèo lèo này ưa lắm đi găng tay không cái yến nó khỏe lại chưa lo quá ngủ vào. Tìm từ thất xem em lấy Tuyển lên nó có thay đổi cái tính cách không, tại sao lại làm đối xử với mẹ con mình như thế, nghĩ không buồn đang nhà cửa đang làm có mỗi chuyện có con làm cho mình nhà không có mở. Bây giờ nó lại về đấy. Mày ăn cứ lo nó mất trăm hộ giờ bạn mất Mày nó về đấy. Ông sợ mất. đi tưới mấy cái cây không chết mất.
Để xong ta xong xuống cái mũi lượng tí cây quá đeo cái găng tay xong đi luôn. Cái yến mà cái thất lấy túi quyển thì theo ở đằng ngoài này thì đi tìm cái thất xem có gặp các em cần em thì cho một cái lời nào đó thật là để mình không ấy tìm em gặp em xem em cho một lời giải thích chính đáng sao mà em lại lừa bán căn nhà với để mẹ mình giờ đi làm ăn cũng chưa nhận được tin tức gì. Lại quyển vào cái thất lần không ô chưa mình không vậy đang lúc ô chưa ô rồi mà không thấy dọn mà lúa để là mai mưa cái lúa là đưa đi việc về hay còn chưa xem ở đâu thì không chỉ tu lúa một mình mệt. Ôi thế này
mình biết được không có là mình lắp xây dựng những cái phun theo xe máy thì không biết được chỉ đi đâu, không có việc gì bận. Rồi, mây răng tím. Việc về không có dọn cho chị thì tốt. Việc gì bận việc cháu ơi, cho chú hỏi nhờ cháu có biết đi nhà chú Tuyển ở khu vực nào không cháu? Vâng, chú cảm ơn cháu nhé. Anh ơi, anh ở đây có biết anh Tuyển và cô Thất ở khu vực này không anh? Anh ơi, em hỏi anh có biết nhà cô Thất, nhà anh Tuyển với nhà cô Thất ở khu vực này không? À, đi cách đây khoảng tầm 100 mét đấy, đi thẳng gần qua ba dưới cái đấy. Vâng, em cảm ơn anh nhé. Đi. Người biết đưa vào quán bia đúng rồi cả biết Anh làm việc nha. Anh ơi, cho em hỏi anh cái này đấy nhà anh Tuyển không ạ? Vâng, phải rồi anh ơi.
Em mời anh uống nước. Anh có quen biết cái thất Hùng không hả? Em có anh ơi, nhưng mà Mà đi ra chỗ nhà anh hỏi xem có biết cái cô thất không này? em có anh ạ. Anh hỏi đến tử thất thì em buồn lắm anh ạ. Em là bạn của cái tử thất, em ra đây em hỏi anh xem cái tử thất còn ở với anh không? Em cũng không rõ, tại vì là đợt vừa rồi là ra của em trong cửa hàng ấy, được một thời gian nhờ trong cửa hàng cho một thời gian, trông cho một thời gian rồi là lấy một cái xe một ít tiền mặt của em đi, giờ em liên lạc không được anh ạ. Em cứ tưởng là ra để chỗ anh thì gặp cái tử thất, nhưng mà sao cái tử thất này lại lấy tiền cái xe của anh nhỉ? Em cũng không rõ được. Vậy anh đã đi tìm chưa? Em cũng đi tìm loanh quanh hỏi thăm rồi nhưng mà chưa biết là ở đâu. Chắc là cô ấy có cái lý do đặc biệt gì đấy, em không rõ nữa. Anh vào đây. Vâng, em đưa nhá. Thế bây giờ anh là bạn hay là người nhà của tử thất mà anh đến tìm? Em là bạn của chị. Em đang muốn tìm nói chuyện chung là để tìm cô ấy, có một số cái chuyện để cần về cô ấy kể nói ra cháu biết mà, nhưng mà thế ai tử thất lại đi nơi khác anh? Nói thật với anh cũng không rõ là cô ấy đi đâu. Chỉ biết là hôm em đi có việc về thì cô ấy lấy xe với lấy ít tiền mặt của em đi rồi. Từ đấy giờ em không liên lạc được anh ạ. Có một thời gian trước em có gặp cô ấy, vô tình gặp cô ấy ở ngoài đường ấy. Và cũng thấy cô ấy trong quá trình nói chuyện tìm hiểu em cũng thấy cô ấy ngoan hiền, dễ thương này, em lấy về làm vợ. Lấy về được một thời gian thì cô ấy lại không biết như thế nào mà cô ấy lại bỏ đi. Thế em đến giờ phút này em cũng không hiểu lý do gì luôn. Chung như vậy thì thất thì em thì cũng đi tìm hỏi cô ấy một số chuyện gọi là bạn bè đi, cần đến nhau hỏi một số chuyện thôi, nhưng mà không sao cô ấy lại đối xử với anh như thế, mà anh đã lấy về mà lại còn lừa tiền lừa xe của anh thôi. Biết bạn bè thì rất tưởng lấy anh về đây được hạnh phúc mà lại sao mà lại đi lừa tiền của anh như thế. Em không rõ được. Em nghĩ là chắc cô ấy có chuyện gì khó nói, hay là có một cái lý do gì đặc biệt gì đấy. Em ra chỗ anh thì bảo là tìm cái thất, mà tìm cái bạn này, ra chỗ anh thì không có cái thất, mà như cái anh mà bị lừa anh thôi. Em cũng xin phép là em về. Vâng, em nghĩ là cô ấy, theo em nghĩ cô ấy cũng không tốt đâu. Tại vì là ở với em một thời gian mà cô ấy đối xử với em như thế thì em nghĩ là đối xử với em như thế rồi thì chắc chắn sẽ đối xử với những người khác cũng như thế. Tốt nhất là em khuyên anh là đừng tìm cô ấy làm gì nữa. Vâng. Tại vì là cô ấy như thế thì đối xử với em như thế thì chắc chắn cũng sẽ đối xử với những người khác như thế. Em cảm ơn anh. Vâng. Xin phép em cảm ơn anh nhé. Vâng. Thế có gì thông tin gì thì Vâng. em sẽ Anh, cho anh. sắp xếp cái việc làm gì thì làm đi, em xin phép đi luôn. Vâng, thế em chào anh nhé. Thôi em xin phép nhé. Sự là thất chui và ra tìm xem hỏi sao cô ấy đối xử với mẹ con mình như thế. Rồi ra gặp anh Tuyển đây thì lại lừa cả anh Tuyển như vậy. Rồi anh Tuyển mất cái xe máy với tiền mặt, không biết là sao mà giờ có phụ nữ lại lừa gạt nhiều như thế. Không biết được sự thật như vậy. Bây giờ trước hai mẹ con mình nữa
gây mình đã gây hiểu lầm mình với anh Trúc, thì giờ chắc và xin lỗi anh Trúc, mong anh bỏ qua cho những gì ngày trước mà mình đã gây cho anh ấy. Anh á. Này của anh thì giống chồng thất đấy. À, đây à? Em lại chồng cái thất. À. Thế ông uống nước này? Vâng. Anh không làm gì anh? Ở nhà lâu lắm không gặp rồi. Không có cái gì đâu. Trước nói chung là em với mẹ em có một chút hiểu lầm về anh đến đi xin lỗi anh về những cái đợt trước mà em và mẹ em ấy cho anh. Anh uống nước đây. Vâng. Em thì cũng vừa đi tìm cái thất về đợt trước em đợt Thế có gặp không? không anh ạ. Nó lại lừa cái anh Tuyển mất một cái xe máy, cái chuyện đợt trước em với mẹ em đã gây cho anh cái hiểu lầm, do tất cả là do cái vợ của em nó tạo ra anh, nên là em nay mới có cơ hội đến để xin lỗi anh. Rồi nói chung là em không biết gì đâu, gặp nhau thì cứ mang nhau giúp đỡ nhau thôi, còn về sau là em nó đi theo, nếu mà để đi theo Tuyển thì em cũng đi tìm, nhưng mà không biết nhà ấy đâu, về không biết bây giờ cuộc sống của em nó như thế nào anh. Em cũng đi, đợt em về đây thì em cũng đi tìm qua người cô ấy, xong rồi thấy cô ấy có bà đang ở với anh làm lều trong cái lều, xong rồi em đi tìm thế cô ấy lại bỏ đi lấy cái Tuyển, kiểu sợ em về tìm ra cái manh mối ngày trước khi mà cô ấy tạo dựng lên cái thảo để lừa gạt em để bán nhà thôi, để em ra đường ấy. Đấy là cái chuyện gia đình anh thì em cũng chẳng biết đâu, em gặp thất thì nó cũng thương nó thì thôi, lúc nó về nó đi thì nó biết tư để lại, gọi là Thực ra là mà cái thất nó quen anh thì anh có xảy ra mất mát nhiều không anh? không, anh chẳng mất gì đâu, vì nó cũng ấy thôi, nó cũng giúp đỡ, chỉ qua là rồi đi thì đồ đạc nó vấn đề đấy, thì nó đi rồi thì giờ nó không liên lạc được nữa. Thế thì anh tìm thấy vợ anh chưa? Tìm không thấy anh ạ. Cô bảo là em đi tìm xem là để hỏi rõ sao cô ấy lại đối xử với em với mẹ em như thế. Em đi tìm anh Tuyển. Anh Tuyển ra chỗ anh Tuyển thì em cũng không dám nói là em là chồng cũ của cái thất ngày xưa. Em chỉ hỏi là bạn bè của cái thất thôi. Thế không là Tuyển nói là lấy về đấy được ít hôm, xong là cô ấy lại lừa được một cái xe máy đi rồi. Em xong em mới vào chỗ anh, xong em trước mắt là em xin lỗi những cái chuyện đợt trước mà anh đã ra nhà mà em đã đối xử không tốt với anh, mong anh bỏ qua cho người con em. Thế gia đình anh bây giờ như thế nào rồi? Vợ thứ hai với lại mẹ anh bây giờ thế nào rồi? Nói chung là lâu lắm thì em chẳng gặp nữa, bởi vì công việc gia đình cũng bận. đấy, để vợ hai thì tất cả bằng do cái thất để dựng lên để bán nhà cho cái Thảo, xong để cái Thảo bán cho người khác, nên là tất cả là do cái thất gây ra thôi anh ạ. Nên là bây giờ em cũng đang ở tạm nhà thằng bạn thôi. Thế à? Cuộc sống gia đình bây giờ mỗi người mỗi hoàn cảnh nó khó lắm, đây thôi thì cứ từ từ khắc phục thôi, thì em thế thôi, không ai hoàn thiện đâu, vợ con đôi khi nó phức tạp lắm. Thế này anh bây giờ ở đâu rồi? Thì đợt em về thì hỏi chị bảo bắt xe đi làm ăn xa, mà lâu lắm rồi không có tin tức gì mà gửi về cho em cả.
cũng không có số liên lạc luôn. Vì vợ con anh và gia đình anh thì vợ anh đi là giáo viên, họ bỏ lâu rồi mà bây giờ hai bố con ở bà nó ở nhau, cuộc sống nó cũng nhung nhắc ở nhà công tác vậy đó. thì anh lại gặp trường hợp là còn tốt hơn em rồi nhà không có con còn không thì Tôi thì đâu, nói chung hai vợ chồng bỏ nhau thì nó cũng không hòa bình thôi, thì vợ đi thì không ấy thì cũng có tiền nong thì cũng chia nhau thì đôi mỗi người ấy thì chả có vấn đề gì. Thôi nói chung là cứ ấy thôi. Thế thì đi tìm bây giờ cũng vợ hai cũng bỏ đi rồi hết à? nói chung là vợ hai thì em cũng nói tất cả là một cái thất để làm dẫn đến để lừa gạt để bán cái nhà để cho nó hợp lệ, nên là em bây giờ em cũng muốn tìm ai là mình. Rồi thì cố gắng đi tìm xem gặp em ở đâu là thôi hai bên thì đấy. Thế xưa nay hai vợ chồng có xích mích nhiều. Chung là trước khi mà để gia đình em tan vỡ này thì chúng em cũng là sống với nhau 9-10 năm rồi, nhưng mà không có con ấy. Thì đợt em bảo đi xin con nuôi thì mẹ em bảo là nếu mà mày không đẻ được thì nước ra đường, xong rồi cô lấy ra ý định nó như thế nên là em cũng chẳng biết làm sao được anh. Rồi thì giống như gia đình rồi anh thì em cũng không hiểu được, thôi thì cứ từ từ khắc phục thôi, cố gắng khắc phục dần dần thôi nhé anh nhé. Thế rồi bây giờ anh đi ở đây chơi đó. em có cái khác em vào Bây giờ ở hiện tại bây giờ đang ở đâu? em đang ở cái lều nhà bạn Ở thế ở đấy lúc nào nữa đã sang đây chơi, bữa gì đâu anh em mình cứ lại làm quen thôi nhé. Thôi cố gắng nhé. Cảm ơn anh. Cố gắng thôi. Đấy thôi. Anh bận làm cái gì thì làm nhé. Em cảm ơn nhé. Hôm nay ở nhà chỉ xem tung vậy rồi. May mà đi vào chỗ Yến về nhanh đấy, vừa thấy mấy hạt mưa cô vừa qua sợ mưa ướt hết tóc rồi. Mưa to rồi. Xe em đi đâu về? Em đang đi tìm cái thớt, ra cũng tìm được cái anh chuyển này, cái thất bảo là lấy anh chuyển ấy. Điện thoại chị vào chỗ con Yến, chị vừa mới chỗ con Yến về mưa xong rồi chạy về tất rưỡi. Trời Mà nó không có sóng. Về hôm qua đi cho Đi vào với Yến nhưng mà nó cứ bảo là mẹ ở đấy với con mà không, mẹ phải về rộng. hay Mà lúc nào cũng được gặp hộ chị ấy nhỉ? này em đi tìm bảo nọ bảo cái Yến đó, bảo cái thất nọ cái Yến nó bảo đi lấy vợ em đi lấy anh chuyển ấy, xong đi ra tìm nhà anh chuyển thì bảo là thất lại còn lấy mất một cái xe máy của anh chuyển là lừa mất cái xe của anh chuyển nữa. Thế là cái cô thất vợ của em kia. Vâng. Thế bây giờ lại lấy một cái xe của Tuyển lại đi rồi à? Lấy một cái xe của Tuyển lại cũng đi nốt á? Vâng. Không biết làm sao cô ấy bảo. Sao cô này lại lừa hết người này đến người kia rồi, xong mà sợ đấy nhỉ? Đợt trước thì em cũng nghĩ là cô ấy chỉ muốn về với cái anh Trúc ấy, nhưng mà bây giờ chắc là cô ấy làm sao đi lừa hết người này người nọ. Biết là hay là lừa mất xe của anh chuyển. hay là chơi cái gì hết nhiều tiền, chơi cờ bạc hay là cái gì đó gì đấy hết nhiều tiền, xong là chắc còn nợ nhiều nên đi lừa. Bây giờ tìm là cậu tìm mà không thấy à? Không, ra thì anh chuyển anh bảo là lừa Lại đi à? mà lại bỏ đi rồi. Anh chuyển anh cũng đi tìm nhưng mà không Ồ, cái người như thế đi tìm làm cái gì cơ? Cậu đi tìm làm gì cơ? ra hỏi xem là cô ấy là lại sao đối xử với mẹ con em như thế. Bây giờ ra đi lại lừa cả anh chuyển, em cũng không dám nói là em là chồng của
cô Thất đâu? À thế là cũng không biết là chồng là của Thất à? Không, em không dám nói, em Không chỉ nói hỏi à? thăm đến nhà anh Tuyển thôi, chứ em không dám nói ra. Chồng em sợ là anh Tuyển lại. Cô ở đây chị hơi mấy lần rồi nhà cô là Cô lắm. cô ấy Chị lấy ấy trong này để em cũng giúp. không khỏe rồi nhưng mà vẫn chưa cho làm việc nặng đâu. Cô hộ chị Yến nó chưa khỏe lắm à chị? nó chưa nó vẫn nhiều. Cô Tối hôm qua chị cũng mổ con chim bồ câu xong mà chị cũng mang vào cho nó. chưa được vào. Chị có việc gì à? Chị có việc gì buồn à? Không rồi các anh cái bị nó cứ làm sao ấy. Nghĩ nhiều linh qua đâm ra đau đầu quá. Có chuyện gì mà buồn mà cầm cái bì để đổ lúa ra ngoài. Lúc mất tập trung quá chị giờ nghĩ nhiều quá. Nhiều. Cái chuyện gì không kể đâu em à? Kể ra kể ra thì nói chung là cũng buồn lắm rồi. Không, tất nhiên là chị Buồn quá đi. Cứ kể ra đi nào. chị nói lắm. Cái gì Không biết nói thế nào. chị em mình cứ nói đi làm gì ấy mà giấu làm gì. Chị không dám nói với hai vợ chồng Yến. Cứ nói đi em. Với chị cứ có gì khó nói đâu, cứ nói đi. Đây Có cái chuyện gì xảy ra với chị à? bây giờ nói bây giờ là cái gì hôm nay rồi mấy ngày chị không điện được cho chồng chị, xong là hôm nay chị điện được thì là cái đám đất ở trước mặt nhà ấy anh ấy bán đi. Sao anh và chị đầu tư cái gì mà làm sao chị cứ kể này là Anh bảo anh đầu tư mấy ngày chị điện không được, xong mà cứ thấy máy múc về múc chị cũng chẳng biết là nguyên nhân gì, xong mà chị điện mãi cũng không thấy nghe liên lạc được. Mấy ngày không điện được, nhưng mà hôm nay chị điện được thì anh bảo anh bán cái chỗ đấy đi để đầu tư làm ăn, mà chị chẳng hiểu anh làm ăn kiểu gì mà bây giờ còn bán cả đất cả vườn nữa rồi. Chị đang lo cái nhà, nếu mà bán nó cái nhà nữa thì không biết là thế nào á. Chị không dám nói với Yến với Mạnh biết lắm. có anh cũng khó khăn thôi chị. Thì bây giờ chị cũng bảo là thôi anh làm gì thì làm, không được bán nhà là được á. Bán cứ đầu anh bảo là không lo đâu, anh làm ăn đợt này anh đầu tư làm ăn lớn thì không phải lo. Chị buồn lắm, có mỗi cái mảnh đất ông cha ông bà để lại cho thì lại làm vườn, mỗi cái vườn trước mặt thì lại đi bán đi thế này. Bây giờ họ đang cuốc đất, họ làm nhà rồi bán cho họ rồi. Vậy chị không hỏi anh đầu tư cái gì mà sao lại bán miếng đất như thế? Đấy, cầm cả sổ đỏ của chị đi xong mà Chưa thể kéo lại anh đầu tư gì. bây giờ cứ bảo là làm ăn vậy thì bây giờ mình chả nhẽ mình đấy. Nhưng mà chị buồn. Em buồn như em đây em ấy mà cứ tất cả Sau này sẽ có bù đắp hết, không lo đâu. Tốt nhất là đừng nói cho người Mạnh biết. nhưng mà mai không biết là Yến với Mạnh ra thì chị không biết chị giải thích cái đó kiểu gì được, không nói kiểu gì được. Kệ để lúc nào nó ra nó biết thì mình nói sau anh lo. Giấu con Yến thôi. Nó ốm thì tốt nhất để lúc nào nó khỏe rồi nó ra xong nói xong không nói sao không nó lo nó nghĩ ngợi. Chị cứ vào nó buồn thôi mà vào với nó thôi mà vào xem nó có khỏe chưa. Hôm nay Điện thoại của cái nhạc chở rồi. rồi cậu
Cậu đi về làm gì thì cứ làm đi, không phải hộ chị đâu. Lúc nãy ở chỗ trong nhà Yến thì thấy vài hạt mưa, xong là chạy về, bây giờ nó lại không thấy mưa rồi. À cậu ơi, tí chị cho một bao thóc cậu lấy về mà sát ăn nhé. Ôi em một mình em ăn mấy đâu mà. Mình cũng lấy đâu ra tiền, bây giờ cậu chị cũng này làm nhưng chủ yếu mà chị có một mình ăn thì cũng toàn là để cho Yến mà. Mình em có mấy khi nấu cơm đâu. Hôm vừa rồi cứ nó hết gạo là lại lấy vào thóc, lấy vào cho nó, chứ không thì nó lấy đâu ra tiền mua. Ít ăn cơm, cậu không ăn cơm vậy nên cậu nhìn bây giờ gầy. Nấu cơm ăn cách Chị một mình vậy thôi nhưng mà chị vẫn phải nấu cơm thì mới ăn cơm được, nó mới khỏe được. Cậu không ăn cơm, ăn mì tôm. mì tôm làm công việc nó nhanh thôi. Bây giờ mà nấu cơm cái thứ ra cũng không ăn hết. Ăn mì tôm không tốt đâu. Thế là nó không tốt đấy, như mình giờ một mình nấu ra thì nó lắm cái mất thời gian. Ăn cơm vào nấu cơm cứ tí nữa cậu cứ lấy một bao thuốc về phát mà ăn. Không, em không ấy đâu, không lấy đâu. Em gạo còn đang vất đấy, em còn nấu cơm đâu mà lấy lúa làm gì. Ăn mì tôm mới gầy. Mì tôm ngặt. Cậu bây giờ cứ leo lên đồi đi tìm cây tìm cối mà cậu không ăn cơm mà tìm sao mà có sức. Quẹt hết chị. Quẹt gì không tốt đâu, ăn mì tôm có nhiều cái ấy rồi. Nấu thôi là cậu hất cái kia vào hộ chị với nhà xe nó chạy về. Suốt ngày không ăn cơm, toàn mì tôm thế này thì làm sao người chả gầy. Toàn ăn mì tôm thế này sao mà nhìn dạo này cậu chả gầy. Suốt ngày đi đâu đồi để tìm cây cảnh các thứ. May còn có cậu về hộ chứ không mình cũng gọi mệt đấy. Cái đấy khô chưa cậu? Thế đập bảng Gì đây? Được không? Về chị hôm nào? ấy trở về bằng cái gì? Tí nữa chị bảo họ rồi. Tí nữa họ bảo xe Không có thì để em trở về. đó, cái xe của chị chở làm sao được. Chả hết xe. 2-3 thì 1-3 được mà. Chúng ta bây giờ mất tiền quê. Không, cậu xe của cậu không đâu đâu. Bảo họ rồi thì làm sao không có thể. Chỉ có 2 rồi. Một mình ngoài đây lúa thóc bận rộn. Em mới đi qua thấy lúa tràn ra ngoài đường kéo vào. Gọi điện cho chị thì không thấy nghe máy. Đi thì trời nó cũng dâm trời ấy. Tìm ra thì gặp cái thất một lần ấy. Xem cô ấy nói thế nào nhưng mà ra. Mình vấp vào hết đấy nhỉ cậu nhỉ? Rồi, bác. Lúa phơi em không nắng nó chuột lắm Thì tôi thóc mấy tháng trời mới được học lúa. mới đi vào chỗ Yến, xong về chị mới dọn. Sáng đi phơi sớm rồi xong vào chỗ Yến. Xe sắp tới chưa chị? Hả? Xe sắp tới chưa? Để chị ấy xong rồi chị mới gọi họ về. Họ bảo là lúc nào xong thì gọi. Chưa xong Thấy thì bốc luôn lên xe cho không mệt. nói là mình. Chị gọi đi không ra đây để em bốc hộ lên xe cho. Không, họ cứ bốc hết mà cậu không phải lo. Thuê họ rồi, họ cứ bốc. Mình đi về bốc mệt. Không thì thôi bây giờ về chị ăn cơm luôn nhỉ? Ôi em khi khác nào chị bây giờ đang như vậy à.
cậu hộ không, chị có đang đau lưng này. Trời nó cứ mưa lúc thì chạy ra chạy vào, may hôm nay được mưa nắng. Các chị để em thấy cho. Đi ra. Rắn lắm đấy cậu mã cổ tay nó vậy. Đâu đâu. Trong lượng về tắm. May quá xong. Bụi lắm. Cuối cùng bụi thế này xong chị em mình buộc cái bó cái bản lại. Ông vẫn muốn mình làm cái vất quá. Đâu cậu lấy cái dây cái đỏ đỏ cái rồi. Có hơn chục bao xong mà là vất vả thật đấy. Rồi mệt quá, ơi, ngồi nghỉ tí đã. Ôi chị đau lưng quá. Ngồi đây nghỉ tí đã. Tí đã cậu ơi. Mệt quá chị. Dạo này sức khỏe nó yếu. Suy nghĩ nhiều quá mệt. Hết chuyện lo chuyện con Yến xong bây giờ lại. Ôi thì sao đau đầu của em được. Bây giờ chị đang lo nhất là con Yến này. Bây giờ chị lo nhất là con Yến này. Giờ sợ họ bà kia bà làm kiểu gì mà không may bà bắt con Yến đi không may làm sao. Không có thằng Mạnh đấy thì lo gì. Cũng không biết được, sợ thằng Mạnh lúc đó Mạnh nó đi vắng thì sao. Lúc thằng Mạnh nó đi ra khỏi nhà thì bà vào thì giờ không, nếu mà bà mà thuê người vào bắt Yến đi thì chị lo sốt ruột quá. Bây giờ nó đang chữa nữa, bây giờ mà không may làm sao thì lo nhất là con Yến ấy. Hay công việc của mai em với chị và trong nó xem thế nào đâu may Mạnh nó đi ra ngoài tí nào đấy thật mẹ biết được là gì đấy khổ đấy. Này em đi tìm cái thất mà bảo lúc em cũng không ngờ được luôn tại sao cô ấy là giờ lại trở thành một con người chuyên đi lừa gạt người khác như thế. Chị nghĩ chắc là nó cũng chơi cái gì hết nhiều tiền nó mới lừa đảo. Không ngờ cái vợ cậu nói thế. Thôi cậu không phải lo, mai mình khác tìm được người tốt hơn, không phải lo. Bây giờ cậu chị nghĩ xem thấy bây giờ hiền lành nó mà như thế rồi giờ mình mang tiếng chứ. Em nhưng mà tìm không thấy à? Không thấy. Trung Tuyến bảo là lại đi rồi. Nó đi lấy về được 1-2 hôm xong lại lấy xe máy nó bỏ đi, không biết rồi. Khi mà về Tuyến ấy thì cũng bảo ở được một thời gian rồi xong rồi cũng chả biết được kiếm được cái gì không, nhưng mà anh Tuyến bảo là mất một cái xe máy, nhưng mà bà cũng đi tìm nhưng không thấy, không biết là hay là đi kết hợp với ai lừa người khác nữa rồi. Chán nên chả muốn đi tìm. Cậu không phải buồn, chị thấy cậu có ý chí làm giàu mà lo gì, mai mình biết đâu mình lại khôi phục được, lại lấy được về, lại lấy được nhà, có tiền lại lấy được nhà. Có tiền thì em chẳng muốn mua về ngôi nhà đấy. Nghĩ của em có tiền thì em chẳng muốn về ngôi nhà đấy, chỉ vì ngôi nhà đấy mà vợ em làm em đủ điều, bây giờ em lại có lỗi với anh Trúc ấy. Em lúc nãy em cũng đấy, đi qua em cũng xin lỗi rồi, cũng nói với anh rồi. Vì những cái chuyện ngày xưa mà mẹ con em ấy đã thì gây cho anh ấy, thì em cũng vào xin lỗi rồi. Chắc bác không nói gì đâu gì. Mà nói chung là do tất cả là do vợ em bày kế để với cái Thảo để tiếp cận anh Trúc ấy. Ý là anh cũng có một đứa con rồi, cũng bảo tiếp cận anh để ở sống lâu dài. Nhưng mà thấy em về thì lại bắt đầu lại đi lừa anh Tuyến đấy. Nên là sợ em về là tìm ra cái ấy, nên là lại bỏ trốn đi lừa anh Tuyến, bây giờ cũng lại mất bóng luôn. Để em nó xe về rồi. Thế cậu hộ thì không phải hộ đâu, họ khác bốc lên thôi cậu. Thôi thằng nào không phải hộ đâu, xuống tí là được. không phải hộ đâu. Thế cậu cứ đi về thì về đi. Đây là xe về rồi.